Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh trung thu nha, nhân thập cẩm, trứng muối nè. Bánh thì bóng đẹp và có màu tự nhiên luôn, mềm ngon. Và bánh này thì làm xong các bạn để 1 tháng luôn, ăn vẫn ngon luôn nha. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm. Đầu tiên thì mình chuẩn bị nhân. Nhưng mình có ở đây là 12 nhân để đi kèm. Thì tất cả các bạn có thể xem thêm ở phần mô tả nha. Mình sẽ ghi chi tiết ở phần mô tả để cho các bạn xem cho kỹ hơn. Và đây là mình có 10 cái trứng muối. Tiếp theo nữa là phần nước đường. Nước đường này thì các bạn xem thêm video, mình để đường link ở phần mô tả. 50g bột nếp chín. Và mình có tiếp là dầu hào, rượu mai quế lộ. Phần trứng muối này thì các bạn rửa cho sạch cái lòng trắng để cho nó đừng có bị mặn á, rồi mình rửa sơ qua rượu trắng. Xong rồi bây giờ mình sẽ xịt dầu mè lên trên. Thì các bạn xịt đều vậy nè để cho nó thơm hơn. Xong rồi mình đi hấp hoặc là nướng 5 phút ha. Phần bột thì mình có đây là bột mì nè. Mình dùng cái loại Hoa Ngọc Lan, các bạn dùng bột mì đa dụng cũng được. Và đây là nước đường. Có dầu ăn. Bơ đậu phộng giúp cho cái vỏ bột nó thơm hơn. Bột ngũ vị hương thơm hơn, còn không có thì khỏi cho. 1/3 muỗng cà phê baking soda để cho cái vỏ bánh nó mềm á. Rồi bây giờ mình sẽ cho lần lượt tất cả các nguyên liệu vô nha. Ngũ vị hương thì mình cho khoảng muỗng cà phê á. Nước đường thì tùy theo bột nữa, cho nên cái lượng nước đường này có thể thay đổi. Nước đường mà các bạn nấu á, mình để khoảng từng lễ thì bánh nó mới có màu đẹp. Rồi mình cho dầu ăn vô luôn. Bơ đậu phộng khoảng 1 muỗng canh ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều lên. Cái phần nước đường này á, nếu như các bạn không nấu thì cũng có thể mua luôn. Mình mua những cái chỗ bán gia vị làm bánh là có bán luôn. Trộn cho đều sơ rồi bây giờ mình sẽ lấy bột mình cho vô nè. Các bạn sẽ trộn cho nó đều một cái, mình chia ra trộn cho nó nhanh. Mình chỉ cần trộn cho nó đều cái phần nước đường và bột lại với nhau. Rồi như vậy là được nha, không có nhồi. Nhồi thì vỏ bột nó bị chai á. Đậy kín lại, mình để ít nhất là nửa tiếng cho đến 2 tiếng. Bây giờ thì đi ra làm phần nhân nè. Mình cho hạt dưa, hạt bí xanh. Hai cái loại hạt này thì nó lâu chín nên mình cho vô trước ha. Và hạt điều luôn. Các bạn sẽ rang với lửa nhỏ. Trong lúc rang thì mình đảo qua đảo lại. Khi nào mà mình thấy nó nổ lên á. Bây giờ nó cũng hơi vàng vàng và thơm rồi nè. Rồi mình sẽ lấy 2 loại mè cho vô. Tại vì mè nó nhanh chín nên cho vô sau. Mè đen thì mình thích cho nó có màu đẹp. Còn nếu mà các bạn không thích thì bỏ qua mè đen luôn cũng không sao nha. Mình dùng một loại mè trắng thôi cũng được. Và rang đến khi nào mà mình thấy mè nó vàng, các loại hạt nó giòn và nó thơm lên là được. Trong lúc mà nó còn nóng vậy nè, các bạn sẽ cho nó vô trong cái bọc. Rồi cái mình đập nó cho nó bể bớt ra ha. Không có cần nát quá đâu. Chỉ cần cho nó hơi vừa vừa thôi. Rồi cho hết vô trong cái thau. Hạt sen cũng vậy luôn, mình cũng cho vô trong cái bọc. Các bạn giã nhẹ nhẹ thôi. Đừng có cho nó nát quá thì nhân cũng không ngon. Mứt chanh mình sẽ cắt lát, xong rồi cái mình cắt hạt lựu lại cho nó nhuyễn. Cắt nhỏ thì trộn vào trong nhân nó đều hơn. Mứt gừng thì các bạn thái sợi nhỏ nhỏ nha. Lạp xưởng mình cũng cắt ra hạt lựu luôn. Cắt cho nó đều thì mình trộn vào nhân nó đều hơn. Sẽ cho phần lạp xưởng này mình chiên áp chảo. Không cần cho dầu nha. Các bạn để lửa vừa, mình đảo qua đảo lại vậy nè. Lạp xưởng nó vàng và nó ra nhiều mỡ vậy là được á. Sẽ cho mứt chanh vô. Mứt gừng. Tất cả mình cho vào trong thau nha. Mình cho khô gà vô luôn. Đây là khô gà lá chanh mình mua sẵn. Lựa những cái trái ớt ra bỏ đi.
Cắt lá chanh cho thật là nhuyễn, mình trộn vào để cho nó thơm á. Rồi trong lúc lạp xưởng còn nóng thì các bạn cho hết vô trong nhân luôn. Mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng canh rượu mai quế lộ giúp cho nhân nó thơm hơn, 1 muỗng canh dầu hào. Nước đường bánh nướng mình cho vào 2 muỗng canh ha, để cho nó có cái độ kết dính nè và là nó đậm đà cái phần nhân hơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn lên nè. Mình trộn sơ cái rồi mình hãy lấy cái phần bột bánh dẻo mình cho vào, hay là bột nếp chín á. Rồi mình sẽ cho lần lượt vô nha. Khoảng 3 cho đến 5 muỗng canh bột nếp chín. Thì cái phần nhân này các bạn mua trong những tiệm tạp hóa trong chợ là có. Cho hết vô xong rồi các bạn trộn lên. Mình thấy nhân nó sẽ ẩm ướt và mình bóp vào thì mình thấy nó kết dính vậy là được nè. Còn nếu mà chưa kết dính thì các bạn có thể cho thêm chút bột bánh dẻo nữa. Vo nhân thì mình sẽ chia đều ra làm 10 viên nhân nha. Mỗi một viên nhân vậy thì khoảng 120 g á. Cho cái trứng muối vào giữa, vo tròn lại. Quay trở lại thau bột. Mình để được nửa tiếng. Bây giờ các bạn lấy nó ra ngoài ha. Mình không có được nhồi. Bột này thì mình tránh tình trạng là nó bị chai cho nên mình không có nhồi. Sẽ chia ra luôn. Cái khuôn của mình đó là cái khuôn từ 150 cho đến 180 g. Vo tròn từng viên. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho nó qua cái miếng giấy dầu này để mình dễ cán bột á. Chút nữa mình lấy bánh ra nó láng. Cán mỏng ra. Rồi xong rồi đó. Mình làm rất là chi tiết luôn. Thì các bạn xem video của mình một lần thôi là làm thành công. Không cần phải xem tới xem lui nhiều video. Thì nó cũng mất nhiều thời gian của các bạn ha. Túm tròn miếng bột vậy nè. Túm đều nha, không có cho nó ló cái phần nhân ra bên ngoài. Và các bạn để xuống dưới mình lăn cho nó tròn lại. Mình làm vậy nó đều hơn. Nhưng nó sẽ áp sát vào bột. Tương tự thì mình sẽ gói thêm một cái nữa. Làm cái này dễ lắm các bạn, không có khó đâu. Khuôn ở đây thì mình dùng khuôn lò xo nha. Phủ thêm bột mì rồi các bạn đập bỏ hết cái phần bột ở trong khuôn. Mình sẽ phủ thêm một ít bột khô lên trên cái viên bánh nữa. Các bạn làm vậy nó không có bị dính khuôn á. Cho vô. Rồi bây giờ mình sẽ đè cho nó chặt xuống nha. Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy dầu. Đè xong rồi mình giữ vài giây, mình hãy mở khuôn ra. Đây, một cái bánh đầu tiên hoa sen. Rất là nét luôn ha. Khuôn này mình làm dễ lắm. Làm xong hết rồi, tổng cộng 10 cái bánh. Vừa đẹp mà vừa hấp dẫn nữa. Sẽ cho vô trong lò nướng 10 phút đầu. Lò hoặc là nồi chiên đều được nha. Mình nướng 180 độ C. Hỗn hợp quét mặt bánh mình có 1 lòng đỏ trứng gà, 1 muỗng cà phê dầu mè và 1 muỗng canh rượu mai quế lộ. Trộn đều lên. Còn nếu mà các bạn không thích rượu mai quế lộ thì mình cho muỗng canh nước nha. Bánh sau khi mà mình nướng đủ thời gian lấy ra, sẽ xịt nước xương cho bánh mau nguội và cái lớp bột ở bên ngoài nó không có bị quá khô. Khi nước mà nó thấm hết được mặt bánh rồi thì các bạn hãy quét nha. Mình phun nước rồi mình chờ cho nó nguội khoảng 5 đến 10 phút á, hãy quét mặt bánh. Quét xong rồi bây giờ mình sẽ đem đi nướng lần 2. Lần 2 này mình cũng nướng 10 phút, nhưng mà mình nướng 160 độ C thôi. Đây là bánh mình đã nướng xong lấy ra. Làm xong hết rồi nè các bạn. Cái bánh này là mình quét trứng một lần và mình nướng thêm 10 phút 160 độ. Thì cái bánh nó có màu vậy nè. Còn cái bánh này thì mình lấy ra cái mình quét trứng thêm lần 2 nữa nè. Rồi cái mình nướng thêm 5 phút nữa 160 độ nữa thì những cái nét của cái cánh hoa nó sẽ nổi lên nhiều hơn. Tùy theo các bạn lựa chọn nha.
Và bánh mình đã để yên được 1 ngày. Mình sẽ cắt bánh ra. Mình để 1 ngày là cái vỏ bột nó sẽ hơi mềm hơn. Cái nhân thập cẩm này các bạn để ít nhất là 2 ngày, cái vỏ bột nó mới mềm và nó lên dầu đẹp. Lòng đỏ ở giữa rất là đều luôn ha. Phần nhân nhìn cũng hấp dẫn nữa, đầy đủ màu sắc. Vỏ bột vàng ươm đẹp mắt. Phần đế bánh nếu mà kỹ hơn các bạn cho lên cái chảo chống dính á, rồi mình để lửa nhỏ mình nướng sơ lại cho cái đế bánh nó vàng hơn cũng được. Vậy là mình đã làm xong rồi đó. Lớp bột ngọt nè, nhân thì đậm đà, có độ mềm nhưng mà cũng chưa có quá mềm đâu, tại vì cái nhân thập cẩm á, các bạn phải để 2 ngày bánh mới ngon. Do là mình quay cho nên là mình quay sớm cho các bạn xem luôn á. Bánh nhìn hấp dẫn ha. Và để bảo quản bánh, các bạn cho vào một gói hút ẩm, một cái hộp mũ, rồi mình cho cái bánh vào. Mình để thêm cái bọc nữa, hàn kín lại và bảo quản được 1 tháng luôn. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh, ủng hộ, chia sẻ những video giúp mình nữa nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.